Chào mừng đến với loạt bài viết về cách tận dụng tối đa các phúc lợi thực phẩm WIC của chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về những lựa chọn thực phẩm cho trẻ sơ sinh dành cho quý vị và gia đình. Thực phẩm cho trẻ sơ sinh của WIC không chứa muối hoặc đường thêm vào. Do đó, quý vị có thể yên tâm rằng bé yêu sẽ có khởi đầu lành mạnh. WIC tự hào cung cấp nhiều lựa chọn cho trẻ sơ sinh. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu nhé. Đây là hình ảnh mô tả bàn tắm tắt số dư gia đình. Nội dung ghi trên hàng này là 000 ngũ cốc cho trẻ sơ sinh. Trong cột được cấp, ghi rõ quý vị đã được phát 24 ounce và cột đã phát cho thấy vẫn còn có thể mua 24 ounce ngũ cốc cho trẻ sơ sinh. Hàng này có nội dung là 000 trái cây và rau củ cho trẻ sơ sinh. Trong cột được cấp, ghi rõ quý vị đã được phát 64 ounce và cột có sẵn cho thấy vẫn còn có thể mua 64 ounce trái cây và rau củ cho trẻ sơ sinh. Nội dung như trên hàng này là 000 thịt cho trẻ sơ sinh. Trong cột được cấp, ghi rõ quý vị đã được phát 32 ounce và cột có sẵn cho thấy vẫn còn có thể mua 32 ounce thịt cho trẻ sơ sinh. Quý vị cũng có thể xem số dư thực phẩm trong ứng dụng EasyWeek. Số lượng còn lại sẽ được cập nhật khi quý vị mua hàng tại cửa hàng tạp hóa. Bây giờ, chúng ta hãy tìm hiểu về tất cả các loại thực phẩm cho trẻ sơ sinh mà quý vị có thể mua. Quý vị có thể mua nhiều loại ngũ cốc cho trẻ sơ sinh khác nhau với trọng lượng 8 hoặc 16 ounce. Ngũ cốc hữu cơ cho trẻ sơ sinh cũng là một lựa chọn cho quý vị. Như ở ví dụ trước, quý vị có thể mua 3 đến 8 ounce ngũ cốc cho trẻ sơ sinh, hoặc quý vị có thể mua một hộp 16 ounce và một hộp 8 ounce ngũ cốc cho trẻ sơ sinh. Đối với trái cây và rau củ cho trẻ sơ sinh, quý vị có thể mua một loại hoặc nhiều loại ở giai đoạn 1 hoặc giai đoạn 2 với kích cỡ 2 hoặc 4 ounce. Quý vị cũng có thể tùy chọn một gói hoặc hai gói, loại tự nhiên hoặc hữu cơ. Quý vị không cần phải mua toàn bộ trong một lần đi đến cửa hàng tạp hóa. Quý vị có thể mua bất kỳ lúc nào ở trong tháng phúc lợi. Quý vị có thể mua 2.5 ounce với một loại thịt cho trẻ sơ sinh ở mọi giai đoạn. Nước dùng và nước sốt hữu cơ hoặc thêm vào cũng nằm trong số những lựa chọn. Kiểm tra danh sách thực phẩm trong ứng dụng EasyWeek hoặc truy cập trang web easyweekfoodlist.com để biết thêm thông tin về các thương hiệu thực phẩm cho trẻ sơ sinh được chấp thuận. Không phải tất cả các lựa chọn thực phẩm cho trẻ sơ sinh đều có trong mọi gói phúc lợi thực phẩm. Một số gói phúc lợi thực phẩm chỉ cho phép một số loại thực phẩm nhất định. Kiểm tra bảng tóm tắt số dư gia đình do cơ sở WIC hoặc ứng dụng EasyWeek cung cấp để biết thêm số dư thực phẩm cụ thể của quý vị. Nếu gói của quý vị bao gồm sữa bột cho trẻ sơ sinh, quý vị phải mua đúng nhãn hiệu, loại và kích cỡ được liệt kê trong phần phúc lợi của quý vị. Chương trình WIC Arizona cũng tự hào hỗ trợ quá trình nuôi con bằng sữa mẹ. Ngoài ra còn có đường dây nóng hỗ trợ nuôi con bằng sữa mẹ 24 giờ. Chúng tôi hy vọng thông tin này sẽ giúp cải thiện trải nghiệm mua sắm hàng hóa của quý vị. Nếu có thắc mắc về các mặt hàng thực phẩm khi mua sắm, liên hệ với đường dây trợ giúp người mua sắm WIC Arizona theo số 1866 927 8390 hoặc EasyWeek Shopper Helpline a.azdzhs.gov. Đối với các thắc mắc về danh sách thực phẩm hoặc cách sử dụng phúc lợi eWeek, liên hệ cơ sở WIC tại địa phương của quý vị.